Em thiệt lòng muốn lấy anh Thiên hả? Tình cảm của em với anh hai chị cũng biết rồi mà. Không ai muốn lấy người mà mình không yêu hết. Nếu em không yêu thì em đừng có lấy. Lấy người mình không yêu khổ lắm. Không được chị. Không được đâu. Em không còn sự lựa chọn nào khác hết. Số phận đã vậy, em đành chịu thôi. Làm gì có phần số. Em không ưng thì thôi. Mình về quê, có rau ăn rau, có cháo ăn cháo. Chứ giàu sang mà xa cách vậy khổ lắm em ơi. Không được đâu chị. Bệnh của anh hai nặng lắm. Bác sĩ nói với em chi phí chạy chữa rất cao, mà phải chữa trị lâu ngày thì quả mai mới hết được. Nếu không... Nếu không thì sao? Nếu không thì anh hai sẽ bị mù vĩnh viễn. Em không nỡ nhìn thấy anh hai bị mù đâu. Chị! Kiếm tôi gấp vậy, có chuyện gì? Anh định đẩy một người mù cho tôi chăm sóc suốt đời hả? Mù hồi nào? Vẫn còn chữa được. Nếu chữa không được, anh sẽ bị mù vĩnh viễn. Anh cho tôi lấy một người mù. Nếu cô không muốn thì thôi. Ai ép cô? Anh đối xử với tôi như vậy hả? Anh đối xử với tôi như vậy hả? Tôi thấy như vậy á mới an toàn cho cô. Cô không sợ khi thằng hai đời nó sáng mắt á, nó sẽ không yêu cô. Mà mù cũng tốt, có sao đâu. Như vậy á thì cô sẽ không sợ bị bỏ rơi dưới chừng. Anh đối xử với tôi vậy hả? Anh đối xử với tôi vậy hả? Anh đối xử với tôi vậy hả? Tôi đối xử như vậy là quá tốt với cô rồi. Nếu cô không thích hai đời nữa, tôi sẽ cho cô một số vốn để làm ăn sinh sống. Tôi không cần. Chứ bây giờ cô muốn cái gì? Cô nên tự biết đủ. Tham quá sẽ bị mất trắng đó. Anh đối xử với tôi như vậy hả? Anh sẽ hối hận. Anh dám đối xử với tôi vậy hả? Anh sẽ hối hận. Anh Bảy, làm gì mà ngày đám cưới con mình mặc cái mặt của ông như đưa đáp vậy ông? Ông nói vậy mà nghe được hả? Thì ông biết rồi đó, tôi có đứa con gái à. Bây giờ gả đi rồi, tôi vừa mừng mà lại vừa lo. Lo cái gì? Con may qua nó lấy chồng vào là sung sướng tấm thân rồi. Tôi coi tướng tá nó rồi. Nè, tướng con của anh á, nó làm chủ cả, chứ không phải nghèo khổ gì đâu nghe. Ông ơi, Gì? nói giàu sang mà tụi nó không được hạnh phúc thì giàu làm gì? Sao anh biết nó không hạnh phúc? Anh không nghe ông bà xưa mình nói hả? Lia thiêu quen nhậu, vợ chồng quen hơi, sớm muộn gì nó cũng được hạnh phúc thôi. Có gì đâu mà anh lo. Thì tôi cũng mong như vậy đó. Thiên, vô ăn cơm đi con. Dạ con chưa đói. Sắp có vợ rồi, nên chín chắn một chút. Đừng có hiếu thắng như hồi còn thanh niên nữa. Dạ. Mẹ, con cảm ơn mẹ. Cảm ơn mẹ chuyện gì? Con cảm ơn mẹ vì mẹ đã chấp nhận Mai qua. Thật lòng thì mẹ cũng không có muốn. Nhưng vợ là vợ của con, do con chọn lựa. Mẹ cũng hết cách. Sau khi làm đám cưới, con sẽ cố gắng tu chí làm ăn.
để mẹ yên tâm tận hưởng tuổi già. Mẹ không trông mong gì hết, chỉ mong nhanh chóng có cháu ẵm bồng. Nhà mình bạc phước ít con cháu, hy vọng là con Mai Hoa nó biết bổn phận của nó. Dạ. Ông bà ta hay nói, dạy con từ thuở còn thơ, dạy vợ từ lúc ban sơ mới về. Con coi dạy vợ con làm sao, đừng có để nó coi thường mẹ. Mai Hoa là người tử tế đàng hoàng, mẹ đừng có lo. Ai biết được, đào hát mà, biết có đang hát tuồng gì. Mẹ à. Thôi, vô ăn cơm đi con. Dạ. Anh Bảy, cưới gả xong rồi tính chừng nào về quê? Tôi ở đây ít hôm, coi vợ chồng nó ăn ở sao, có hạnh phúc hay không thì tôi mới yên tâm tôi về dưới. À, mà con Mai Hồng á, suốt buổi đám cưới sao tôi không thấy mặt mũi nó đâu hết vậy ông? Tôi cũng đâu thấy nó đâu. Anh Bảy à, anh có để ý gì không anh Bảy? Để ý gì? Con Mai Hồng lúc này á, nó sao á, nó lạ lắm. Nó không giống như lúc trước đâu. Anh thấy không? Em lại khóc nữa hả? Em mà khóc như vậy á là làm anh buồn lắm á, biết không? Không có. Tại lần đầu tiên em lên xe hoa nên em xúc động vậy thôi. Cuối cùng thì em cũng đã trở thành vợ của anh. Anh đi nghỉ đi, anh mệt rồi đó. Anh đâu có sai đâu. Hồi nãy em thấy anh uống nhiều lắm, đi đứng còn nghiêng ngã nữa mà. Anh mà không giả say rượu á thì bạn bè anh đâu có tha cho anh. Bây giờ anh mới sai nè. Em sao vậy? Em sợ. Em sợ điều gì? Anh đã nói rồi, anh sẽ không bao giờ ghen với quá khứ của em. Anh nói thật lòng chứ? Anh chỉ bắt đầu ghen từ bây giờ thôi. Ơi, chị Mai Hồng. Dạ chào chị. Chị, anh Thiên với chị Mai Hoa vô trỏng rồi hả? Vô rồi, vô rồi kìa. Là được rồi. Ê, Hả? không biết mua nhiêu đây đồ có đủ không mày? Đủ rồi mẹ ơi, mình cúng chùa cúng bằng tấm lòng mà, nhiêu cũng được mà. Ê mày, Gì? hôm qua mới ăn mặn, bữa nay ăn chay. Có một cái thiệp á mà ăn 2 ngày đã quá mày. Ai nói mày 2 ngày, 3 ngày luôn á. 3 ngày lận hả? Chứ sao mày quên hả? Anh Thiên ảnh hứa là vài bữa nữa anh đãi nguyên cái tiệc cho nguyên cái xưởng mình ăn luôn á. Đã thiệt á. Ê mày, còn chưa kể mấy tiệc nhậu riêng tư nữa đó mày. Kỳ này lớn luôn á. Rồi bông hoa trái cây mua hết chưa Dạ vậy con con? đã kêu thằng Nhâm với thằng Phú đi mua đồ rồi tía. Tía yên tâm. Ra kìa, hai người xứng đôi quá ha. Qua. Chị. Tí đi trước nha. Dạ.
Chị đi cùng với tụi em nha. Thôi, Nha. em đi đi. Thôi cho tía vui nữa kìa. Đi. Ở đây thanh tịnh quá hả? Dạ. Mình đi tía. Mai Hoa, uống nước đi con. Dạ. Nước này cúng Phật, tốt lắm. Mẹ nghe nói chùa này linh lắm. Cầu duyên được duyên, cầu con được con. Cho nên mẹ dắt vợ chồng con đến đây để cầu nguyện. Mẹ cũng mong sớm có cháu ẵm bồng. Đất xứ này linh lắm. Ai ở phải mà ở được. Còn ai mà ăn ở hai lòng, thế nào cũng bị hậu quả. Con là con dâu xứ này thì phải hiểu rõ điều đó. Dạ. Nếu như con có làm gì sai trái, xin mẹ chỉ dạy con. Chỉ cần con làm tròn bổn phận của mình là được rồi. Dạ. Ủa, em uống nước gì vậy? Nước cúng Phật tốt lắm. Thiên à. Dạ. Ngày mai con kêu thằng Nhâm, thằng Phú mua cho mẹ 1 tấn gạo. Mua gạo chi mà mua dữ vậy mẹ? Mua để bố thí. Lâu rồi mẹ không có bố thí. Sẵn dịp nhà mình có con dâu, nên mẹ mua gạo bố thí cho những người nghèo. Coi bộ mẹ cũng cưng con dâu dữ ha. Dạ, mời anh xuống uống nước. Dạ, cảm ơn chị. Tháng sau là ngày kỵ cơm của ông nhà tôi. Sẵn tôi mời anh Xuôi ở lại dùng cơm. Dạ thưa chị, công việc tôi ở dưới nhà nó lu bu nhiều lắm, chắc là tôi không rảnh đâu. Thôi để tôi về dưới đi, rồi cái tới ngày đó tôi trở ra ha. Đường xá xa xôi, anh đi ra đi vô hoài cũng cực. Với lại con Mai Hoa nó mới về nhà chồng, cũng chưa có quen. Anh ở lại với con nó thời gian cho nó vui. Con Mai Hoa coi vậy mà nó còn khờ lắm. Nó ở đây có một mình, không có bà con thân thích, cho nên nó sợ. Anh sắp xếp ở lại đây với nó một thời gian để cho nó quen. Chị Xuôi nói vậy thì thôi tôi cũng xin phép ở lại với nó một thời gian. Dạ, anh Xuôi tính vậy mới phải chứ. Dạ. Dạ, uống nước đi anh. Ông Tư, tụi nó đi hết rồi. Bây giờ cũng tới ông bỏ tôi mà đi sao? Rồi tôi ở với ai? Thì ông ở chung với con cháu của ông. Kỳ này tôi đi về một mình, không có ông đi chung, chắc thím ba thím buồn lắm. Ông về ông nhắn lại với bả giùm tôi. Thời gian nữa rồi tôi sẽ về. Thôi, để tôi về tôi nhắn với chị. Anh cứ ở đây chơi với Mai Hoa một thời gian, chứ để nó ở đây một mình cũng tội. Cái ngày mà ra đi, tôi nghĩ hát rồi sẽ trở về. Cuộc đời đâu ai biết trước gì đâu ông. Bộ ông tính bỏ nghề luôn hay sao vậy ông? Để về dưới đi rồi tính. Bây giờ con Mai Hoa thì coi như bỏ nghề rồi. Còn thằng Hai Đời thì biết bao giờ nó mới hát lại được. Thằng Tám toàn ác thì ở trong nhà thương để nuôi bệnh thằng Hai Đời. Rã gánh hết rồi ông mà.
Anh Bảy à, gây dựng á thì lâu, chứ tan rã mau lắm ông ơi. Nhớ lại cái ngày mình dọn đến đây á, có xe tải, có băng rôn, có đông đủ mọi người. Còn bây giờ trống trải điều hiu quá. Anh Bảy à, đừng buồn nữa anh. Cán này á, con khứa về một chút để chiên sốt cà cho nó ngon nha con. Dạ. Mẹ, vợ con có chuyện gì vậy mẹ? Mới có hơn 1 tháng mà có rồi. Có gì vậy mẹ? Không lẽ nhanh dữ vậy sao? Ý mẹ nói là vợ con có thai phải không? Từ hồi đám cưới cho tới bây giờ mới có 1 tháng rưỡi à. 1 tháng rưỡi là đủ rồi. Con trai mẹ đầy bản lĩnh mà. Vậy là con sắp được làm cha rồi. Hay quá. Anh sắp được làm cha rồi. Hoan hô em. Anh nhẹ nhẹ tay thôi. Anh xin lỗi, anh quên mất. Anh vui quá. Cho ba xin lỗi con trai cưng, con trai ngoan nghe. Sao anh biết là con trai? Chắc chắn nó là con trai rồi. Đêm nào anh cũng nằm mơ á, anh thấy em sinh cho anh một đứa con trai rất là dễ thương, bụ bẫm lắm. Nhưng lỡ là con gái thì sao? Con trai con gái gì cũng được. Nếu mà lần này á mà mình có con gái thì lần sau mình sẽ kiếm con trai. Mà sinh con gái đầu lòng cũng tốt. Tía. Dạ con chào chú. Chào cậu. Mày đó hả? Tía. Hả? Dạ con có bầu rồi tía. Tía sắp được làm ông ngoại rồi nha tía. Trời ơi, gì mau dữ vậy bay? Dạ. Tao sắp làm ông ngoại rồi hả? Dạ. Mày có chắc chưa vậy? Dạ chắc. Mai qua ngửi mùi cá tanh bị ói. Con hỏi Mai qua chắc ăn như bắp. Chúc mừng ông ngoại sắp có cháu ngoại nha. Dạ. Bây giờ con chở tía qua thăm vợ con chút. Rồi tía con mình lên chùa cầu phước. Mày nói phải đó. Dạ, thôi chú con đi. Đi tía. Chị mua cá không chị? Chị cá tươi ngon lắm nè, mua giùm em đi chị. Ủa cá tươi mà sao chị làm giống như chị có bầu vậy chị? Chú Từ, Chào cô. chú thấy tí con đâu không? Có. Cậu Thiện tới báo tin vui cho ông Bảy. Rồi chở ông Bảy đi rồi. Báo tin gì? Cô Mai Hoa có bầu rồi. Mai Hoa? Rồi hai người đi đâu rồi? Tôi nghe hai tía con nói là đi cầu phước ở đâu đó. Anh Phúc, Dạ. anh Thiên có đây không? Dạ. Có không? Dạ không có. Từ sáng giờ anh Thiên ảnh đi đâu á tôi cũng không biết nữa. Mà có chuyện gì không cô? Anh đi tìm anh Thiên giùm tôi. Nói với ảnh là tôi có chuyện quan trọng. Nhanh đi. Chuyện gấp lắm hả cô? Gấp lắm. Anh đi giùm tôi đi. Nói là ảnh mà không gặp tôi là anh hối hận cả đời đó. Cái gì mà hối hận cả đời ghê vậy trời? Giờ anh có đi không? Đi thì đi. Làm gì dữ vậy? Lãm nhảm thiệt chứ. Anh Thiên. Anh Thiên. Anh Thiên. Có chuyện gì vậy?
Cô Mai Hồng đến giữa cái kiếm anh kìa. Mà chuyện gì? Cô nói là có chuyện gấp lắm gặp anh mới nói được. Anh thu xếp mà gặp cổ đi, không là anh hối hận suốt đời đó. Nó muốn cái gì nữa đi. Đúng là được do đời tiên mà. Giờ sao đây anh? Để đó tao giải quyết. Bây giờ tao có công việc rồi. Mày giờ nói với cổ tối ra bãi đá gặp tao. Dạ em biết rồi. Cô Mai Hồng. À, gặp được anh Thiên chưa? Dạ anh Thiên anh nói là anh đang bận một chút chuyện. Anh hẹn cô ở chỗ bãi đá 10 giờ tối nay. Dạ anh chỉ nói vậy thôi. Biết rồi. Tránh coi. Nhiều rồi cũng không xong. Cô gặp tôi có chuyện gì vậy? Anh biết là anh sắp có con không? Tôi biết. Có chuyện gì nữa không? Sao anh biết? Tôi không có rảnh mà ở đây nói chuyện với cô nha. Cô có chuyện gì thì nói lẹ đi. Anh dám lớn tiếng với tôi hả? Anh có tin là tôi cho anh hối hận suốt cuộc đời này không? Tôi nói cho cô biết, tôi có thể cho cô một số tiền, sau đó cô biến ra khỏi cuộc đời của tôi. Nếu không thì đừng có trách. Tôi không thể nhịn cô được nữa đâu. Chào bác. Ủa Mai Hồng, cô đi đâu đây? Dạ con kiếm bác. Kiếm tôi hả? Dạ. Có chuyện gì cô nói đi. Bác có biết là bác sắp có cháu nội không? Chuyện đó tôi biết rồi. Cháu nội nằm trong bụng con sao bác biết? Hả? Cô nói gì mà tôi không hiểu. Con... Cô Mai Hồng, cô đến đây làm gì vậy? Hả? Qua đây. Thiên. Cô muốn phá hạnh phúc gia đình tôi hả? Cô đi ngay, ra ngoài ngay. Bỏ tôi ra, anh làm cái gì vậy? Cô đi ra. Phú, Nhâm. Dạ. Lôi nó ra ngoài cho tao. Dạ lên. Lôi nó ra ngoài. Dạ. Buông tôi ra. Thiên, Tôi làm gì vậy? có chuyện gì? Cô. Con Mai Hồng nói gì vậy? Mẹ đừng có quan tâm. Cổ ham mê tiền bạc vật chất, cô bị điên rồi. Mẹ đừng có nói cho vợ con biết nha. Vợ con đang có thai đó, sẽ ảnh hưởng tới cái thai của vợ con đó. Nha mẹ. Mẹ biết rồi. Là sao? Buông tôi ra. Buông tôi ra. Hai thằng bay buông tôi ra. Buông tôi ra. Tự nhiên anh nghĩ là cái trò gì bó tôi vậy? Buông tôi ra. Thiên, có buông tôi ra không? Thiên, tôi có bầu với anh rồi đó. Anh mà không buông tôi ra hả? Tôi nguyền rủa cãi lên anh. Buông tôi ra Mau chứ. lấy khăn bịt miệng nó lại. Buông tôi ra. Nhanh. Buông tôi ra. Anh làm cái gì vậy? Anh làm cái gì vậy? Hả? Buông tôi ra. Thiên, có buông tôi ra không? Thiên, buông tôi ra. Anh làm cái gì vậy? Anh làm cái gì vậy? Tôi nói cho cô biết, tôi rất cảm ơn cô. Tôi cảm ơn cô nhiều lắm. Nhờ cô mà tôi mới cưới được Mai Hoa làm vợ. Còn cái chai nước phép gì đó, có bùa mê thuốc lú gì đó, tôi không biết. Cô cho hai đời uống là cô làm hai đời bị mù mắt. Hai đời có bị mù vĩnh viễn là tại cô, không phải tại tôi. Cô mới ngủ với tôi có một đêm thôi mà cô nói là cô đã có thai với tôi. Đúng là chuyện quá nực cười cô ơi. Cô nghĩ là cô sẽ phá được gia đình tôi hả? Không hề nha. Không hề. Lùi đi. Chào anh. Tụi mày nhớ lời tao dặn không? Thủ tiêu, không tan chứng vật chứng. Được đâu. Tụi em muốn làm gì làm, phải không anh? Anh làm gì vậy? Buông tôi ra.
Đi về mày. Không. Anh hai, chuyện gì vậy anh hai? Anh hai thấy ác mộng. Không có sao đâu, chỉ là nằm mơ thôi mà. Anh lo quá, không biết có xảy ra chuyện gì không. Không có chuyện gì đâu, anh hai đừng lo nhiều quá vậy. Tám à, anh hai khỏe rồi, anh hai tự lo được. Tám à, về Phan Thiết đi, coi cuộc sống Mai Hoa như thế nào. Mai Hoa được sống tốt rồi mà anh. Em về coi thử đi, anh hai không an tâm chút nào. Thôi được rồi, giờ trễ rồi, để mai tôi đi. Đi liền đi, bây giờ còn chuyến xe mà. Đi Tám. Tôi đi á, cho vừa lòng vừa dạ. Ở đây á, đợi Tám về á, đừng có đi lung tung. Biết rồi, đi sớm về sớm nha. Tôi đi rồi á, là phải ăn uống đàng hoàng, không có đi đâu nghe chưa. Đi á, mà lỡ bị lạc á, tôi không biết đâu mà tìm á. Cái đất Sài Gòn này á, nó mênh mông lắm đó nha. Biết rồi, đi mạnh giỏi nha. Thiên à, Thiên. Dạ. Con Mai Hồng nó có qua đây không con? Dạ. Có chuyện gì không tía? Mấy bữa nay sao nó không có về nhà mà đi đâu mất tiêu rồi. Tía đi kiếm khắp nơi rồi mà không thấy nó nữa. Rồi con Mai qua đâu rồi? Dạ vợ con đang ngủ. Tía đừng có nói cho vợ con biết nha, mất công cổ lo tội nghiệp. Thôi bây giờ con với tía mình đi tìm Mai Hồng. Mình đi tía. Con nhỏ này bỏ đi đâu không biết nữa. Chắc cô đi đâu đó thôi, tía đừng có lo. Không lo sao được con, ở đây nó có biết ai đâu. Tía, có khi nào cổ đi vô Sài Gòn thăm hai đời rồi không? Nó có đi đâu nó cũng phải nói cho tía một tiếng chứ. Thôi bây giờ con với tía mình chia nhau ra để đi tìm nha tía. Thôi con đi đường đó đi, để tía đi đường này thử coi có nó không. Mọi người đâu hết trơn rồi. Tám qua đình á, không thấy ai hết trơn á. Anh mới qua đây tìm em nè. Tía đi thăm mấy người bạn già rồi. Còn chị Mai Hồng em cũng không thấy chị đâu hết trơn á. Tía đi lâu chưa? Tía đi hồi sáng sớm rồi. Ở đây Tía cũng có bạn nữa hả? Em cũng không biết nữa. Từ hồi đám cưới tới giờ em chỉ ở trong nhà thôi, nên cũng đâu có biết gì đâu. Có đôi lần Tía cũng ghé đây, rồi nói chuyện với nhau vài câu, rồi Tía về. Em không ra ngoài chơi, bộ thằng đó nó nhốt em trong nhà hả? Đâu có đâu. Anh Thiên anh cũng rủ em đi chơi, nhưng mà em không có muốn đi. Với lại em phải dưỡng thai. Hả? Em có thai rồi? Chúc mừng em nghe. Chúc mừng em. Sao mặt anh Tám buồn vậy?
Anh đâu có buồn đâu. Anh vui mà, anh cười à. Em biết là anh Tám lo cho em, nhưng mà thật ra là anh Thiên thương em lắm. Từ ngày mà biết em có thai tới giờ, anh không có cho em đi đâu hết, mà cũng không cho em làm gì nữa. Ở không riết rồi cũng buồn. Anh biết rồi. Vậy thì cũng được. Chứ nó mà dám đối xử tệ với em hả, là anh lột da liền á. Không có đâu anh. Anh Tám, anh Hai vẫn khỏe hả? Anh Hai khỏe, nhưng mà anh Hai không có yên tâm. Kêu anh về đây coi coi em sống ra làm sao. Anh nhớ nói với ảnh là yên tâm đi. Cuộc sống của em bây giờ rất tốt. Nói ảnh là ráng đi trị bệnh cho mau khỏi. Anh biết mà. Mày ở đâu rồi? Mai Hồng ơi! Thiên, buông mày bà con. Nghe lời tía đi. Thả mày Hồng ra. Mày làm gì vậy? Mai Hồng bị điên rồi Tránh đi. Bị điên rồi. Tránh Tránh ra. Mai Hồng bị điên rồi đó. Tía tránh ra. Tránh ra. Thôi bà con. Tụi bay bắt Mai Hồng lại cho tao. Nhanh lên. Đừng dạ mà Hồng. Nhanh lên. Xin mày đó. Đừng mà Thiên à. Đứng lại. Đừng mà Hồng. Tía tránh ra đi mà. Tất cả là tại ông. Anh Thiên giết người rồi. Bây giờ mình đưa cổ đi trốn luôn đi, chứ không là có bị giết luôn đó. Ngày nào đờm trống gìn gan, bây giờ vắng lặng, điêu tàn thấy thương. Anh Tám ơi. Gì vậy? Anh Tám, tía Tiên sao? Tía Tiên sao Tiên? Tía chết rồi anh Tám ơi. Cái gì? Tía chết rồi. Tía Tía chết rồi. Tía chết. Tía bị chết. Tại sao? Tại sao Tía chết? Tại sao Tía chết? Phải. Ngày tôi với anh chia tay ở rình,
Tôi tưởng ít hôm nữa thì gặp lại nhau. Tôi đâu có về đâu. Tôi mà biết vậy tôi đâu có bỏ về quê trước chứ anh Mãi à. Chừng nào cũng đi. Ông cũng nói là mấy ngày nữa ông sẽ quay về. Nhưng mà lần này ông đi luôn rồi, sẽ không bao giờ quay trở lại nữa. Tí ơi, sao Tí bỏ con? Tí ơi! Mai Hồng đâu? Ủa, sao anh lại hỏi tôi? Tôi đâu có biết. Sao lại không biết? Tôi đã cho người đi kiếm cô rồi. Anh có biết Phan Thiết rộng cỡ nào không? Tìm được một người đâu phải dễ. Tại sao? Mọi chuyện đã xảy ra quá đột ngột. Mai Hồng mất tích. Tía Bảy á chết một cách bí ẩn. Anh hỏi tôi, chuyện này tôi biết hỏi ai bây giờ? Tôi cũng như anh thôi. Anh có làm chuyện gì trái lương tâm không? Anh nói vậy ý là sao? Tôi hỏi anh có làm chuyện gì trái lương tâm không? Anh muốn nghĩ sao cũng được. Tôi bây giờ là người đã có vợ có con. Tôi chỉ muốn chăm lo cho gia đình. Anh mà đối xử không tốt với mẹ con Mai Hoa, anh biết tay tôi. Chuyện đó anh không cần phải lo. Anh đợi. Anh hãy đợi. Tôi nè. Nhâm nè. Anh đi ra ngoài, tôi có chút chuyện muốn nói với anh. Đi. Anh đợi. Tôi nè. Tôi dẫn anh đi. Đi. Anh ra đây với tôi. Có chuyện gấp lắm. Mai Hồng. Em mà Bắt cho tôi con bướm đi. Bắt cho tôi con bướm. Mai Hồng, đi. em sao vậy Mai Hồng? Bắt cho tôi con bướm đi. Anh Bắt hai nè. cho tôi đi. Anh hai nè. Cổ bị điên rồi, không còn nhớ gì hết đâu. Bị điên? Tại sao lại bị điên? Tôi với thằng Nhâm lên đây để giúp hai người. Lại có chuyện gì vậy? Anh Đời ơi, bác Bảy. Tía tôi làm sao? Bác Bảy mất rồi. Tía tôi mất. Mất hả? Tại sao? Tôi cũng không hiểu nguyên nhân nữa. Bây giờ bác Bảy đã được đưa về quê chôn cất rồi. Còn chị Mai Hoa thì đã mang thai. Mọi người đã đi về quê lo chôn cất mồ mả cho bác Bảy. Anh Đời à, anh nghe tôi nè. Tại sao? Tại sao tía mất? Anh bình tĩnh, tôi nói tôi không biết mà. Bây giờ anh nghe tôi nè. Bây giờ anh với chị Mai Hồng mà muốn sống á, thì hai người trốn đi. Phải trốn cho thiệt xa nha. Trốn thiệt kỹ. Nhớ đừng để anh Thiên phát hiện ra hai người nha. Anh nói vậy có nghĩa là gì? Tại sao tía Bảy mất? Tại sao Mai Hồng bị điên? Anh đừng có hỏi tại sao nữa. Bây giờ mọi người trong đoàn hát đều đang gặp nạn. Anh Thiên sẽ không bỏ qua cho anh và cô Mai Hồng đâu. Còn Mai Hoa thì sao? Anh đừng lo. Chị Mai Hoa thì đã có bầu, mà anh Thiên cũng thương chị lắm. Anh nghe lời tôi, đưa cô Mai Hồng trốn đi nha. Tôi chỉ giúp anh được bao nhiêu đó thôi. Giao Mai Hồng cho anh thì tụi tôi cũng bỏ xứ mà đi luôn. Anh Đời,
Số tiền này á là của anh em tụi tôi dành dụm được. Bây giờ anh cất đi, lo cho cô Mai Hồng nha. Tiền cực khổ của anh tôi không lấy đâu. Trời ơi, tới nước này rồi anh còn vậy Anh nữa. đang bị Nè, bệnh. cất đi. Cô Mai Hồng thì bị Đi đi. đi. Anh cần tiền hơn tụi tôi. Anh cứ giữ đi. Nhớ đừng bao giờ về quê. Anh Thiên sẽ không tha cho anh và cô Mai Hồng đâu. Nhanh lên đi. Nhưng tôi còn phải đợi anh Tám về. Không kịp nữa đâu anh Đời ơi. Bây giờ để tụi tôi báo cho anh Tám sau. Hai người cứ trốn ở Sài Gòn đi. Ở Sài Gòn dân nhập cư nhiều, người ta không phát hiện ra hai người đâu. Anh mau trốn đi, càng trễ là anh càng nguy hiểm. Tụi tôi chỉ giúp anh được bao nhiêu đó thôi. Nghe lời tụi tôi đi. Vậy nha anh. Tụi tôi đi à. Nhanh lên. Mai Hồng, tại sao? Tại sao lại như vậy hả Mai Hồng? Bắt cho tôi con bướm đi. Bắt cho tôi con bướm kia đi. Tại sao? Con gái của cha lưu lạc